Chỉ một ánh nhìn tại lễ trao giải, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã hé lộ biết bao câu chuyện. Trong làng giải trí, chuyện tình cảm của người nổi tiếng luôn là chủ đề nóng. Gần đây, tại một lễ trao giải, sự tương tác tinh tế giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã khơi dậy một vòng bàn tán khác. Đêm đó, Triệu Lệ Dĩnh, trong bộ váy lộng lẫy và tay cầm chiếc cúp, nở nụ cười rạng rỡ trên sân khấu. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong ngồi lặng lẽ ở một góc, chăm chú nhìn cô. Ánh mắt anh thật sự khiến người ta đau lòng, như thể đang nói anh vẫn còn rất quan tâm đến em. Thành thật mà nói, chuyện tình của họ giống như một bộ phim truyền hình sướt mướt khiến người ta vừa cười vừa khóc. Từ trên màn ảnh đến ngoài đời, mối quan hệ của họ luôn là tâm điểm chú ý. Thật không may, hạnh phúc của họ không kéo dài và cuối cùng họ đã chọn cách chia tay. Nhưng cảnh tượng tại lễ trao giải đó khiến người ta tự hỏi liệu có khả năng nào họ sẽ quay lại với nhau. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đã thăng hoa và khả năng diễn xuất của cô được đánh giá cao rộng rãi. Còn về Phùng Thiệu Phong, dù anh ấy không còn xuất hiện nhiều trước công chúng, nhưng mỗi khi nhắc đến anh ấy, mọi người vẫn nhớ đến mối quan hệ trong quá khứ với Triệu Lệ Dĩnh. Cư dân mạng có nhiều ý kiến trái chiều về khả năng tái hợp của họ. Có người cho rằng, vì họ vẫn còn yêu nhau, nên họ nên thử. Số khác lại nói, chuyện cũ đã qua rồi, tốt nhất là cả hai nên tìm được hạnh phúc riêng. Thực tế, các mối quan hệ rất khó đoán trước, nhưng chúng ta có thể chắc chắn rằng, bất kể họ có tái hợp hay không, chúng ta nên tôn trọng sự lựa chọn của họ. Suy cho cùng, tình yêu không phải là thứ có thể tùy tiện quyết định, nó cần sự đồng thuận của cả hai bên. Có quá nhiều cuộc chia tay và hàn gắn trong ngành giải trí, nhưng mỗi cuộc chia tay đều khiến chúng ta trân trọng tình yêu xung quanh mình hơn. Chúng ta hy vọng mọi người đều có thể tìm được người phù hợp, dù đó là người yêu cũ hay tình yêu mới, điều quan trọng là hạnh phúc. Cảnh tượng tại lễ trao giải thực sự rất cảm động. Câu chuyện của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh giống như một tấm gương phản chiếu những khát vọng và đấu tranh sâu sắc nhất trong mỗi chúng ta. Mong cả hai đều tìm được hạnh phúc của riêng mình. Sau khi ly hôn, họ phối hợp nhịp nhàng, đảm bảo con cái luôn được cả bố và mẹ chăm sóc. Một bảng tính chung phân chia chính xác thời gian làm việc và thời gian dành cho gia đình. Các cuộc gọi video sau giờ làm việc muộn, sự chờ đợi yên tĩnh trong các buổi thăm con trên phim trường và việc rời đi dứt khoát khỏi các bữa tiệc kết thúc quay phim. Tất cả các chi tiết đều hướng đến cùng một câu trả lời, phẩm giá cao nhất là đảm bảo con cái luôn được sống trong tình yêu thương gấp đôi. Họ đã quản lý việc chăm sóc con cái rất tốt sau khi ly hôn. Triệu Lệ Dĩnh đã quay phim với Phượng Hoàng từ cuối năm 2025 đến đầu năm 2026, dành hơn nửa năm vừa đóng vai chính vừa làm nhà sản xuất. Lịch trình của cô kín mít các hoạt động, hầu như không có thời gian nghỉ ngơi. Tuy nhiên, trong thời gian này, con của họ hầu như không bao giờ thiếu sự hiện diện của cả bố và mẹ. Trên thực tế, họ bắt đầu phối hợp lịch trình của mình rất sớm. 2 tháng trước khi bắt đầu quay phim, họ đã đưa lịch làm việc của mình trong 6 tháng tiếp theo vào một bảng tính chung. Những ô màu đỏ đánh dấu những ngày Triệu Lệ Dĩnh phải có mặt, màu xanh lam đánh dấu những ngày Phong Thiệu Phong có thể thay thế, và màu vàng đánh dấu những ngày cả hai người đều phải có mặt, chẳng hạn như ngày hội thể thao của trường mẫu giáo, các buổi biểu diễn ngày thiếu nhi và các cuộc kiểm tra sức khỏe định kỳ. Những ô màu vàng này không bao giờ trống. Trong những giai đoạn quay phim mệt mỏi nhất của Triệu Lệ Dĩnh, cô thường không kết thúc công việc cho đến 3 giờ sáng. Sau giờ làm việc, thay vì ngủ, cô sẽ nhanh chóng rửa mặt, thay quần áo và ngồi trước màn hình để gọi video cho con. Đứa trẻ buồn ngủ đến nỗi mắt gần như không thể mở nổi, nhưng ngay khi nghe thấy giọng mẹ, nó sẽ lập tức tỉnh táo và líu lo về trường mẫu giáo. Cô sẽ dựa vào một chiếc ghế trong phòng thay đồ, tóc rối bù, mắt đỏ hoe, nhưng nụ cười luôn nở trên môi. Tình cảnh của Phong Thiệu Phong cũng tương tự, anh ấy không bao giờ đến thăm phim trường bất ngờ, cũng không chen vào khu vực nghỉ ngơi của diễn viên. Anh ấy luôn báo trước cho trợ lý thời gian và kiên nhẫn chờ đợi trên chiếc ghế sofa nhỏ ở khu vực nghỉ ngơi chung. Đôi khi, nếu chờ lâu, anh ấy sẽ nhìn xuống điện thoại hoặc trò chuyện với nhân viên về thời tiết. Ngay khi đứa trẻ nhìn thấy bố, nó sẽ chạy đến, và Phùng Thiệu Phong sẽ ngồi xổm xuống, mở áo khoác và để đứa trẻ bò vào lòng ôm ấp. Cảnh tượng ấy khá ấm lòng. Một người đàn ông khoảng 40 tuổi, mặc áo khoác gió đen giản dị, râu không cạo, dành cho đứa con nhỏ ánh nhìn trìu mến nhất. Tại một buổi tiệc kết thúc quay phim, đạo diễn đã dành riêng một chỗ ngồi cho anh ấy, nhưng anh ấy từ chối, nói rằng, vợ tôi hôm nay tan làm muộn, và tôi cần đón con trước, ngày mai còn có lớp học giáo dục mầm non. Sau đó, anh ấy nhặt cặp sách của con và rời đi. Nhiều người có mặt tại đó đã rất ngạc nhiên, và sau đó họ bình luận trong các nhóm trò chuyện rằng đây là hành động rất tế nhị và lịch sự. Một cư dân mạng cũng đã chụp được một bức ảnh đặc biệt gây sốt trên mạng. Triệu Lệ Dĩnh, trong bộ trang phục biểu diễn, đang đối diện màn hình, cầm bộ đàm và liên lạc với người quay phim, vẻ mặt rất tập trung. Ở góc dưới bên phải khung hình, Phong Thiệu Phong đứng cách đó khoảng 10 mét, bế con trai, đứa bé đang bám chặt vào vai bố, chỉ tay và cười về phía mẹ. Cả bố và con đều không tiến lại gần, họ chỉ quan sát từ xa.
như hai khán giả nhỏ im lặng để cho người đang bận rộn có đủ không gian. Bức ảnh này nhanh chóng lan truyền trên mạng, phần bình luận bùng nổ, một số người nói họ ghen tị vì các cặp vợ chồng ly hôn có thể cư xử như vậy, trong khi những người khác nói rằng trước đây họ nghĩ sự khéo léo có nghĩa là mỗi người sống tốt cuộc sống của riêng mình. Nhưng giờ họ nhận ra mức độ khéo léo cao nhất là khi đứa trẻ không bao giờ thiếu vắng cả bố lẫn mẹ. Thậm chí có người còn nói rằng Phong Thiếu Phong đã thành thạo nghệ thuật đối phó với người yêu cũ, và Triệu Lệ Dĩnh, dù lịch trình bận rộn, vẫn cố gắng gọi video hàng ngày và gặp nhau ít nhất 2 lần một tuần, thực sự đáng ngưỡng mộ. Họ không hề diễn kịch trước mặt ai, cũng không cố tình phô trương mối quan hệ của mình, và chắc chắn họ không dùng con cái làm công cụ để cứu vãn hôn nhân. Họ chỉ đơn giản và trung thực thực hiện trách nhiệm nuôi dạy con cái chung. Đó không chỉ là việc thay phiên nhau chăm sóc con hay bất cứ ai rảnh rỗi đều có thể chăm sóc con, mà giống như một đội đã làm việc cùng nhau nhiều năm, biết khi nào cần can thiệp và ai nên lùi lại, luôn đặt con cái lên hàng đầu. Là một nữ diễn viên xuất sắc, Triệu Lệ Dĩnh đã mang đến cho chúng ta nhiều tác phẩm tuyệt vời trong những năm qua, từ phim cổ trang đến loạt phim mới nhất Thị trấn nhỏ, Sự kiện lớn, nơi cô đã thể hiện một màn trình diễn đáng chú ý. Cô không chỉ là một diễn viên tài năng mà vẻ đẹp của cô cũng khiến cô trở thành nữ thần trong mắt nhiều khán giả, thu hút một lượng lớn người hâm mộ với vẻ ngoài ngọt ngào. Tuy nhiên, bất chấp cuộc sống hào nhoáng hiện tại, hành trình của cô vô cùng khó khăn. Cô sinh ra trong một ngôi làng nông thôn rất bình thường ở tỉnh Hà Bắc. Cả gia đình và hoàn cảnh của cô đều rất khiêm tốn, và chính những năm tháng sống ở nông thôn đã tôi luyện nên tính cách kiên cường của cô. Từ nhỏ, Triệu Lệ Dĩnh đã thích xem diễn xuất, và một hạt giống ước mơ đã được gieo mầm, nhưng tình hình tài chính của gia đình dường như không thể hỗ trợ khát vọng của cô. Nhưng số phận dường như không muốn bỏ rơi cô bé này. Một cuộc gặp gỡ tình cờ đã thay đổi số phận của cô. Năm 2006, cô tham gia cuộc thi sao Yahoo Search Star Sao, nơi vẻ ngoài lộng lẫy và màn trình diễn xuất sắc đã giúp cô giành chiến thắng. Sau khi chiến thắng cuộc thi, sự nghiệp của cô chính thức bắt đầu. Đạo diễn Phân Xiaogang dường như đặt nhiều kỳ vọng vào cô khi giao cho cô vai nữ chính trong một quảng cáo có tên Sao Bộ Tộc Quỳ Gối Sao. Cùng năm đó, cô cũng xuất hiện trong bộ phim truyền hình Sao Đám Cưới Vàng Sao. Mặc dù bộ phim này không đưa cô trở thành ngôi sao, nhưng ít nhất cũng giúp cô được biết đến trong ngành giải trí. Hơn nữa, cô còn đóng vai chính trong bộ phim cổ trang Sao Vô Năm Việt Sao, vào vai hoàng hậu trẻ, đặt nền móng cho các vai diễn trong phim cổ trang sau này. Khi các vai diễn của cô ngày càng nhiều, danh tiếng của cô dần tăng lên, đặc biệt là sau vai diễn Sinh Siêu trong Sao Hồng Lâu Mộng Sao, càng làm tăng thêm sự nổi tiếng của cô. Điều đáng chú ý là vào năm 2013, cô đóng vai chính trong nhiều phim cổ trang, và trong thời gian đó, cô đã giành được giải nữ diễn viên được yêu thích nhất. Có thể nói rằng In Chia đã có danh tiếng đáng kể vào thời điểm đó. Tuy nhiên, khi nói về tác phẩm tiêu biểu của In Chia, không thể không nhắc đến Hành Trình của Hoa. Cô đóng vai nữ chính trong bộ phim, và sự kết hợp của cô với Hua Hoa Jian là một bữa tiệc thị giác. Bộ phim vô cùng nổi tiếng vào thời điểm đó, và In Chia đã thu hút được một lượng lớn người hâm mộ nhờ nó. Hiện nay, In Chia đã trở thành một cái tên quen thuộc và nhận được nhiều sự công nhận. Nhưng nếu nói về những khó khăn mà In Chia từng trải qua, tất cả bắt đầu từ mối quan hệ của cô với Phùng Thiệu Phong. Khi Phùng Thiệu Phong và In Chia chính thức công khai mối quan hệ, nó đã gây ra một sự chấn động lớn. Cả hai là một cặp đôi hoàn hảo, và mối quan hệ của họ dường như rất tự nhiên. Họ nhận được rất nhiều lời chúc phúc từ người hâm mộ vào thời điểm đó, nhưng điều này cũng đi kèm với một số áp lực dư luận. Tuy nhiên, họ dường như không bị đánh bại bởi những tin đồn. Sau khi kết hôn, họ có một cô con gái đáng yêu, Xiang Xiang, và cuộc sống của họ dường như rất hạnh phúc và viên mãn. Tưởng chừng như cặp đôi hoàn hảo này sẽ trở thành câu chuyện ăn khách trong làng giải trí, nhưng không ngờ, thời gian trôi qua, nhiều vấn đề bắt đầu nảy sinh. Cuối cùng, mối quan hệ của họ kết thúc đột ngột vào năm 2021, và vụ ly hôn gây ra một làn sóng tranh cãi lớn. Có người chỉ trích In Chia, có người chỉ trích Phùng Thiệu Phong, nhưng cuối cùng đó là chuyện riêng tư của họ, và chúng ta chỉ nên coi đó là chuyện giải trí. Sau khi ly hôn, cả hai đều tiếp tục tỏa sáng trong lĩnh vực của mình. In Chia liên tục mang đến cho chúng ta nhiều tác phẩm xuất sắc trong những năm qua, trong khi Phùng Thiệu Phong cũng không dừng lại sau khi ly hôn, anh vẫn tiếp tục tham gia nhiều tác phẩm hay. Mặc dù mối quan hệ này không kéo dài, nhưng lý do ly hôn có lẽ không phải là vấn đề ai đúng ai sai, cũng không có lỗi lầm cơ bản nào, và sự nghiệp của In Chia đã trải qua một thời kỳ rất thành công sau khi ly hôn. Các tác phẩm như Chen Duan Lên và Smooth House Big Event đều rất xuất sắc, và gần đây cô ấy còn được CCTV nhắc đến. Sự hiểu biết ngầm này thực sự khó đạt được hơn nhiều so với khi hẹn hò. Khi hẹn hò, bạn có thể thất thường, nổi nóng và hờn dỗi, nhưng một khi đã làm cha mẹ, bạn phải kìm nén nhiều cảm xúc. Họ đã kìm nén cơn giận, giữ gìn phẩm giá cho con cái và cho nhau. Hiện nay có rất nhiều ý kiến trái chiều trên mạng, một số cho rằng đó là chiêu trò PR,
Một số nói đó là cách ly hôn tốt nhất, một số ghen tị và nói rằng họ ước mình cũng có thể làm như vậy, và một số cay đắng nói rằng chỉ người giàu mới có đủ khả năng làm những việc như thế. Nhưng bất kể người khác nói gì, ít nhất với sự sắp xếp này, đứa trẻ sẽ không cảm thấy thế giới của mình sụp đổ vì bố mẹ ly hôn. Nó sẽ chỉ cảm thấy rằng dù bố mẹ không sống cùng nhau, họ vẫn luôn ở bên cạnh nó trong những dịp quan trọng. Thẳng thắn mà nói, ly hôn không nhất thiết phải làm xáo trộn cuộc sống của một đứa trẻ. Miễn là cả hai bố mẹ đều sẵn lòng hợp tác và ưu tiên con cái, nhiều việc thực ra có thể được sắp xếp ổn thỏa.